Thôi kệ, hôm nay mình sẽ làm cho mấy người này phục vụ. Tại vì là có lỗi với mình. Anh Đốc! Cái gì vậy? Nha, bực bội lắm nha. Đồ mà anh té hả? Tôi mà ra một cái hay là mấy ông chết chắc luôn. Ủa đâu bay mặt đi! Ủa chị nha. Nhóc cái đầu nghe nhớ nha anh Năm. Anh thù với em nha. Có gà nè, thơm phức luôn thấy không? Ngon như trời. Đây đây, gà nghe hôm nay là nghe tin Liên Ngô hết giận á, cái mình làm gà cho Liên Ngô ăn. Nè Năm để muối xuống Năm. Để xích ngoài một chút. Không, đổ muối ra luôn, đổ muối ra luôn. Ăn chưa, ăn chưa? Chưa, còn dọn đồ ăn nữa, chưa xé nữa, để xé ra rồi cho ăn. Cứ nằm yên cứ nằm yên đi, chút xíu sẽ có ăn. Bữa nay ta xé ta phục vụ cho Đúng rồi anh, cứ nằm đó đi. Bây giờ chỉ cần mà nằm đó đi thì rồi chút xíu sẽ đút từ miếng cho ăn luôn. Đó. Nè Phong Liệu, đây là mình có cái bao tay nè. Không muốn xài bao tay. Hôm nay là mình ăn gà nghe. Có cái giò gà đó. Đó. Trời, xé cho em cái cánh này. Từ mình phải mang bao tay vô rồi mình mới xé được. Đó, cho Phong Liệu nè, cái cho bao cái tay tội nè. nha, bỏ cái tật là hả, chọc Sao? em nha. Chọc ha, đây mặt giận nè, để trên mặt giận nè. Đó, mặt giận thấy không? Tán cái nè, hết giận. Đây là Năm báo. Đó. Xé cho em thì em khỏi càng xé nha. Hả? Thôi cho cái bao tay luôn nè, chút xíu Vịnh. Rồi một người hai cái nha. Ok. Bây giờ mình mang bao tay vô đi rồi mình ăn gà. Ủa mà em ngồi đây. Em chỉ nằm thôi, cũng được. Có người đút luôn, không có cần. Đó. Đây, một người hai cái nha. Giờ mình mang bao tay xong rồi đấy mình ăn. Chờ đi. Nước đâu? Hả? Quên nó, chút xíu đem nước vô nó. Thôi vậy ngồi đây ha, để tao đem nước vô cho Liên Ngô uống luôn nha. Ăn rồi phải có chờ nước chút xíu nha. Thấy gà mình nướng thấy thơm phức không? Thơm ngon, mời bạn ăn nha. Tôi đây không chờ bạn nữa, giờ tôi ăn liền. Đi nha. Đi lấy nước. Rồi, anh em mình xé luôn. Rồi anh em mình xé đi hồi chờ kìa, em phải ăn cái cánh với cái đùi đó. Rồi ok, cho cái để xé rồi đi từ từ mà thưởng thức. Thôi em ngồi đi chứ nằm cho mấy anh phục vụ kỳ cục quá à. Để tụi anh cứ nằm ở đó, để tụi anh. Trời, chị xé gà này anh trai cũng làm được, chỉ cần chuyện gái đó mà. Thôi kệ, hôm nay mình sẽ làm cho mấy người này phục vụ. Tại vì là có lỗi với mình. Em ăn cái cánh đấy nha. Cái đùi nữa, cho em hai cái cánh với cái đùi của em. Giờ các bạn qua đây xíu. Đó, rồi thấy không? Năm qua đây ngồi cho dễ nè. Ngồi đây phải xé, rồi. Rồi xé cho em đi. Rồi trước rồi. 1 2 3 nữa thôi là đọc. Cái gì vậy? Cái gì vậy mất cái tay lại. Để lại luôn nha. Mấy cha nội của. Tự ăn rồi. Không làm mà đòi ăn. Không làm mà đòi có ăn, đưa tay này. Ông chịu không làm mà đòi có ăn hả? Rồi để đây luôn. Rồi để lại luôn, quẳng lại luôn. Mấy ông nội khùng này. Dạy tôi có nghe. Đây mặt giận ơi. Giận gì sao? Buông ra. Thôi làm cái đọt đét vậy ta. Thả nè. Thả nè. Hết cùi măng keo luôn. Luôn không? Thả không? Sao giống đồ bánh tét. Giờ nè, thả không? La lắm rồi, thả không? Thả không? La lớn lên. Bực bội Đồ mà anh tét hả? tôi mà ra một cái hay là mấy ông chết chắc luôn. Trời, đưa giỏng đi trời ơi. Đó, đưa giỏng đi. Xích bảnh ơi, Cha này thiệt tình đó trời. Chơi kỳ quá à, thả em ra đi nha. Không có em giận luôn á. Không làm mà đòi có ăn. Thì ăn cái gì? Đó. Tôi mà xuất ra được một cái ha là mấy ông hiểu cuộc đời mấy ông rồi đó. đó. Mà hiểu. Sợ quá. Rung hết trơn à. Có áo khoác không, lạnh quá. Có áo khoác không, lạnh quá. Rung hết trơn luôn. Tình nghĩa này em chắc bền lâu nè, thả ra thôi. Em bực bội này đó nghe. Đây. Anh Năm báo, cầm anh Năm báo. Cầm ơi. Đây. Nè. Đây, nó đã cái đùi đó. Trời ơi, cái đùi gà ông nội ơi. Cái này cho nó ngon gì ăn đâu đi, ăn cho lỗi mặn hỏng hết đi. Đây, để mình xé thêm cái đùi nữa nha. Đó.
Trời ơi nước à. Thả em ra đi. Đó, trời ơi trời nó. Thôi mình chấm muối ớt mình ăn đi ha. Ăn cho sạch đi. Đúng rồi đó. Trời ơi trời. Ăn ngon. Lại đi Ngô ăn gà nha. Nè đốt cho nè. Nè ăn không? Ăn không? Đây nè đốt cho nè. lấy nha. Đi Ngô ơi, đi Ngô. Đốt nè đốt cho ăn thiệt. Nè đốt mà. Nè. Thả ra. Tôi mà ra được một cái là tôi quánh ông Năm lộn mẻo xong á. Ngon. Thả ra đi trời, chơi kỳ cục quá à. Em dặn thiệt đó. Ủa nói giờ có nói dặn giả đâu? Bữa giờ có dặn giả hả? Dặn thôi, thả ra đi mà. Hết dặn rồi. Giờ mới uống nè. Ngọt. Trăng thử đi. Trăng thử đi. Cái hở. Trăng thử. Trăng miếng. Gà rất là ngon. Trời ơi, không ăn. Quả. Ăn đi, ăn cho lỗi mặn họng hết đi. Ôi trời. Nực cái tay luôn. Đấy, nghe đi. Ủa? Đâu ra làm vậy á? Cho cầm cái đùi gà ăn hết. Ngà. Trả nè. Nè. Đó nè, cầm vô ra nè. Không cầm á. Thả ra không có giỡn nha. Nè, cầm mặt xuống ăn. Cái đầu không có giỡn. Trời, anh Phong thả em ra đi. Không thôi là em dặn suốt đời luôn. Xuống nữa. Một hồi là em quánh anh Năm này nha. Đó gì cái ở đây mình không à. Bẻ cái đùi. Trời ơi, dục xương kìa, dục xương mình luôn. Trời ơi, Năm ác thì chớ dục xương mình luôn. Năm ác thiệt chứ. Cái này hồi nãy ông Năm bàn á. Được lắm, được lắm. Ăn ớt ít thôi. Cái này cái chỗ để xương à. Cái này đốt thiệt. Ăn ra. Cái đi. Nè. Không ăn mà. Ăn đi, năn nỉ đó. Nè đốt thiệt nè, đốt thiệt nè không vậy. Anh Năm nghe dục xương vô hoài. Nè. Chỗ cái gì đi ra đù mà mí. Sống rồi kìa. Đừng có giỡn mà. Thôi mày gì mình mời cameraman luôn nha. Mời cameraman ăn luôn nha. Đó, mời cameraman vô ăn nha. Lệnh lấy cái này xuống giùm chị cái lệnh. Lấy gì chị? Này là lấy cái này nè. Trời ơi, mỗi cái kìa. Mỗi ra. Thiệt tình chứ. Mời Liên Ngôn, mời Liên Ngôn. Mời Liên Ngôn. Mời Liên Ngôn. Gửi chị ra đi lệnh, gửi chị ra đi chị hướng dẫn cưng. Nghe nói nãy chị đòi ăn cánh nè. Mấy cái thằng này. Nhớ mày đi, mày gây thù chút quán với tao nữa nha. con nè. Ăn đi, ăn loại mặn họng đi. Giái à. Dạ. Nhớ nha. Kìa. Ông Năm. Trời ngon thiệt chứ. Ông Năm nói chuyện nhiều không sao? Nói chuyện nhiều phải cho. Nhét cục xương vô miệng. Được lắm. Cái cào này hả? Là ông Năm bài ra. Ông Năm hả? Năm báo. Em ghét em thù với tụi anh rồi đó, nhớ nha. Ủa làm gì kêu rồi ai chứ vậy? Đó, Năm báo nhớ nha ông Năm báo. Thù mình xuất ra được một cái nha. Dục xương luôn. Nè, Thương này dục lên luôn. Nè, Thương nhóc cho. Thương à? Gì chịu nổi á. Nè. Chỗ này Đừng xương mà. Đỡ đừng xương. Cha này. Đang ăn mà sao? Đang ăn làm la điếc quá vậy. Cho ngậm miếng cục xương nữa coi. Cho miếng cái đầu luôn á. Ngon lắm bạn rồi, nên mày lại đừng nha. Ăn cho lội cái mặn họng hết đi. Mày nhớ nha lệnh. Ăn đi. Nhớ nha. Quỷ khùng. Thiệt luôn à. Đi nha, không có ăn cái đầu. Nó xích ra vậy cho Đại Đình nhìn mặt coi. Đại Đình ai thấy nhìn mặt không? Nó. Mặt uy tín liền. Mặt uy tín liền. Rồi á. Mặt uy tín đó. Nhớ nha. Vô đây nè anh Năm. Cắn thôi à. Năm báo nhớ nha. Thương lắm. Đúng không? Được đó, được lắm. Hôm nay nhớ nha, nhớ cuộc lại nha. Quán không? Năm còn lắm. Sướng hả? Tình nghĩa anh em chắc bền lâu nè. Chắc hết bền rồi. Ông Năm nhớ nha. Đâu được yêu mà. Năm bỏ hả nè. Rồi, ông Năm bỏ Thương ông không biết à? Ông Năm nhớ đi. Cái trò này có 5 bài ra luôn à. Tôi mà xuất ra được nha. Ổ. Làm sao ha, tôi kêu Miên dòng họ tôi lại đốt nhà ông trong ha. Rồi hả? Nhớ nha, bốn đứa nhớ nha. Thằng Lịnh đó nha. 500 anh em ủng hộ Liên Ngô ơi. Liên Ngô là đốt nhà kìa, sao? Gỡ em ra đi. Bây giờ năn nỉ đây thả lại. Năn nỉ thả cho. Năn nỉ thả. Năn nỉ mới tháo. Gỡ em ra đi. Gỡ em ra. Gỡ là em không có dặn anh đâu. Đeo gỡ.
Đi nha. Rớt luôn. Nhớ nha, nhớ 4 mặt nha. 4 mặt mấy đứa nha. Chẳng lẽ 5 mặt? Mấy 5 mặt. 4 đứa mà sao 5 mặt? Cái mặt á, cái mặt á nhớ nha. Cái mặt để. Cái mặt sao cái mặt nào? Mặt uy tín nào bà, uy tín nào. Ăn đi coi chừng hả ơi, mắc cổ. Nó bá luôn á. Trời mắc cổ xương bự quá. Tội nghiệp cái đầu gà trời. Nghe nói hồi nãy mắc cổ xương nó dục luôn. Nghiệp quạt á, nghiệp quạt á. Mình ăn rồi. Nhớ mình nha. kiếm gì chơi đi anh Thức ơi. Hả? Đúng rồi đó. Rồi kiếm gì chơi đi. Bây giờ kiếm gì chơi đi. Bây giờ trên tay còn nhiều tiền nè. Chơi gì? Về chơi trò chơi. Ông Năm báo không? Nghe nói ông Năm báo là hình như là bị què một cái tay. Bị thương một cái tay rồi. Dương quá phải không? Bây giờ chơi chân lại. Bây giờ chơi chân nè chơi không? Chơi không? Chơi mà Năm. Năm báo chơi không? Chơi chân hả? Đúng rồi. Bây giờ tôi đố ông làm sao mà cọt 2 cái giò lại. Mà chạy vô nhà được trong vòng 5 phút thua ông 10 triệu. 10 triệu lần đó không? Giò tay luôn nha, cho chấp anh đi trước luôn. Chấp anh trước. Ý là bây giờ ý là vậy nè, ý là nhảy hả vậy? Nhảy là chơi trò chơi nhảy không có liên quan gì tới tay anh gãy hết trơn. Dạ thằng nào không chơi luôn. Chơi hết. Chơi nhưng mà nãy anh chấp anh 1 phút luôn. Chấp anh 1 phút. Chấp phút phải không? Rồi ok. Chơi, lộn anh. Chơi. Tao giái trời nghiệp quật nghe con. Mấy đứa. Em có chuẩn bị sẵn trời ơi. Nghiệp quật nghe. Đừng coi, em cứ kể em nghe coi. Ăn đấy mà gỡ. Đó. Ông nội Năm báo này. Giờ đưa ra. Đi không? Đúng rồi. Bây giờ nếu mà anh mà đây mà nhảy vô nhà không té, bọn em thua anh 10 triệu. Đúng rồi. Nhưng mà mình vẫn nhảy sao nha. Còn té là thôi nha. Giờ cọt rồi không liệu cọt chắc rồi. Tay lại. Cọt dưới lên nữa nè. Nó mới dính. Cọt cứng á, chồng chết đúng luôn. Thôi im đi. Thôi, chỗ người ta chơi mà. Mở em ra anh Thức. Quỷ dễ sợ lắm trời. Trời rớt luôn. Thiệt luôn á, chữ thiệt á nghe. Bực bội vậy đó. Chữ đi bữa nào mà không nghe chữ nghe ghét quen là lỗ tai cay. Đúng rồi. Đang luyện của âm lỗ tai cay. Cứng chưa? Cứng rồi. Hãy chơi trò chơi chút xíu à. Có 10 triệu hả? Không quay mặt lại, quay mặt ra lại là phạm pháp đó nha. Liên Ngô đừng có nhúc nhích chỗ tao chơi trò chơi. Chỗ tao lúc không có nhúc nhích rồi chỗ tao chơi trò chơi nha. Ông Năm quay mặt lại là phạm pháp ra. Ở đây là 1, 2 điểm 1, 2, 3 mới nhảy nha. Đúng rồi. Đó, bởi vậy mà cái trò chơi này đơn giản vậy mà ông Năm không biết đường chơi gì hết trơn á. Rồi anh em quay mặt đi. Ông Năm quay mặt đi. Ủa chị nha. Nhóc cái đầu nghe nhớ nha anh Năm. Anh thù với em nha. Vô nè. Ăn xương dục lên người em. Còn mấy ghế trên bờ nữa kìa, Nhớ mấy ông đi. Nhớ nha. Leo. Nhớ nha. Đây còn cái đâu, giục cái ghế cho luôn. Mình chạy nhanh hơn, ông Năm báo. Chó.